Kính thưa quý vị khán thính giả của chương trình Phố Bosa TV, hôm nay là ngày 17 tây tháng 9 năm 2014. Qua đường dây viễn liên từ California về Hà Nội, chúng tôi sẽ có cuộc phỏng vấn với đại biểu Quốc hội Việt Nam, ông Dương Trung Quốc, đại biểu Quốc hội khóa 11, 12 và 13, liên quan đến cuộc triển lãm về cải cách ruộng đất diễn ra gần đây ở Bảo tàng Lịch sử Quốc gia Hà Nội và đã tạo nên rất nhiều dư luận sôi nổi trong và ngoài nước. Xin kính chào đại biểu Dương Trung Quốc ạ. Xin chào. Thưa ông, trước hết trong vai trò của một nhà sử học, ông có thể cho biết ý kiến về cuộc triển lãm cải cách ruộng đất lần này, về mục đích cũng như nội dung trưng bày của cuộc triển lãm ạ? Có thể nói đến thời điểm này thì cuộc triển lãm đã đóng cửa rồi. Nhưng mà rõ ràng là sau một thời gian mở cửa thì dư luận xã hội rất là quan tâm. Và cho thời điểm này thì chắc các phương tiện truyền thông cũng đã có nhiều ý kiến khác nhau rồi. Nhưng ở trong nước thì cũng còn hai cái ý kiến cũng tranh luận với nhau là nên hay không nên làm cuộc triển lãm về cái ruộng đất. Một sự kiện cách nay cũng 60 năm rồi. Một số ý kiến cho rằng là thôi chuyện cũ nó đã qua rồi, nó không có cái gì hay ho cả, mới ra làm gì. Thì những ý kiến đó cũng có cái lý của những cái người mà nhận thức như vậy. Và cũng có ý kiến rằng là cũng nên tổ chức, dẫu sao một độ lùi thời gian như thế có thể nhìn nhận ra những bài học nào đó. Ngay cả những người mà không nghĩ đến cái chuyện gọi là khơi gợi lại những cái chuyện xưa để lên án hay để làm một cái gì đó như là một cái sự phản tỉnh lại, thì cũng cho rằng là cũng vẫn cứ nên làm. Nhưng mà rõ ràng những cái gì đã được trưng bày trong cái triển lãm này thì nói chung là nó quá sơ sài, và có người nhìn nhận là nó quá phiến diện, và nó cũng thể hiện được một cái bất cập. Và từ bất cập này nó có thể tạo ra những cái phản ứng xã hội khác nhau. Còn cá nhân tôi thì tôi cho rằng là với cái độ lùi 60 năm của một cái sự kiện ấy thì cũng rất nên có cơ hội được nhắc lại, để chủ yếu là học những cái bài học của quá khứ. Bởi vì những vấn đề liên quan đến những cái chính sách mà động chạm đến cái người dân nói chung, đặc biệt là người nông dân, liên quan đến đất đai, thì nó vẫn là những vấn đề hết sức là thời sự của cái đời sống hôm nay. Rồi những cái sai lầm trong quá khứ nó cũng thể mang lại cho những cái bài học tốt để mà khỏi sai lầm nữa. Thế nhưng mà có một cái thực tế mà tôi cho cũng là cái nguyên nhân dẫn đến cái việc một số những người tổ chức cái cuộc triển lãm này bất cập. Là vì trên thực tế mà nói, cái sự kiện này cách đây diễn ra 60 năm, nó kéo dài khoảng trong 3 năm, kể từ năm 53 đến cuối năm 55, năm 56. Thì thực ra ngay sau đó, sau khi mà đã phát hiện ra sai lầm rồi được gọi là khắc phục cái sai lầm ấy, thì hầu như là cái sự kiện này đã bị đóng băng lại. Tôi cho rằng bây giờ phần lớn những cái người mà có liên quan trực tiếp đến cái sự kiện này thì rất nhiều người đã khuất rồi. Những cái thế hệ mà ở tuổi 70, 80 là những người có được chứng kiến thì chủ yếu là dựa vào ký ức thôi. Chứ còn là những cái gì đó liên quan đến những cái tư liệu nghiên cứu thì qua những cái biến cố lịch sử, và đặc biệt là với cái chủ trương đóng băng cái sự kiện này, thì phải nói rất ít, ngay cả những cái người làm công tác chuyên môn về lịch sử ấy, thì cũng rất khó tiếp cận với cái tư liệu này. Và đương nhiên với cái giới sử học về chính thống của nhà nước ấy, thì hầu như cái đề tài này đã được khép lại từ lâu. Cho nên nếu không có nghiên cứu, và nhất là không có cái việc sưu tập, thì rất khó có thể dùng cái ngôn ngữ bảo tàng để mà thể hiện được sự kiện cách đây 60 năm. Và đó cũng là cái nguyên nhân khiến cho cái nội dung nó rất là không chỉ nghèo nàn, mà nó rất dễ gây những cái phản cảm xã hội khác nhau. Tôi cho rằng là cái việc mà những người làm công tác bảo tàng có ý định làm cuộc triển lãm về đề tài này
là điều tôi nghĩ rằng là cũng đáng khích lệ. Nhưng rõ ràng nó không được chuẩn bị, nó không có cái môi trường, cái điều kiện để thực hiện nó. Vì thế sau cái phản ứng xã hội này thì tôi nghĩ nó là cái lời nhắc nhở mọi người rằng cần có cơ hội, cần có một cái ý thức nhìn thẳng vào cái sự kiện đó bằng cái sự thật, bằng những cái việc nghiên cứu một cách hết sức khách quan, để mà quan trọng nhất là đọc, là đưa ra được những cái bài học cho hiện tại và cho tương lai. Vì thế mà tôi thấy ví dụ như cái hiện tượng mà bà con mà khiếu kiện liên quan đến mất đất ở một số địa phương họ đến đấy, nó cũng là một cái hiệu ứng xã hội, bởi vì nó vẫn đặt ra những cái câu hỏi rằng cái quyền được sở hữu ruộng đất của người dân cày có được tôn trọng hay không, và rồi những cái biến động trong đời sống xã hội nó đang thay đổi hàng ngày hàng giờ, từ chỗ là chia ruộng đất cho dân rồi là hợp tác hóa nông nghiệp, rồi sau đó lại tiếp tục trao lại cho dân, rồi bây giờ thì đang có cái xu hướng là phải tích tụ ruộng đất để làm ăn lớn. Thì những cái chuyện đó nó luôn luôn nảy sinh trong cái đời sống xã hội hiện đại. Vì thế mà tôi nghĩ rằng là đúng là cái cuộc triển lãm nó tổ chức, nó thực hiện nó chưa được là phản ánh đúng một cách khách quan, nhưng mà cái việc mà chúng ta cần nhắc lại những cái sự kiện cũ một cách thẳng thắn, một cách sòng phẳng, tôi cho là cái điều cần thiết. Có nhiều nhận xét, có nhiều ý kiến đặc biệt là ở hải ngoại cho rằng cuộc triển lãm này mục đích là để biện minh hơn là phản ảnh thực tế đã xảy ra, đặc biệt là những cái vấn đề sai lầm của thời gian đó. Theo ông, thực sự cái mục đích của triển lãm này là để nhìn lại lịch sử một cách chính xác, hay là mục đích của nó là để biện minh cho chính sách thời đó, thưa ông? Tôi thì là sống làm việc rất gần cái khu vực của cái bảo tàng này. Những anh em làm bảo tàng cũng là anh em quen biết, cả phần lớn anh em rất trẻ. Và trong quá trình làm thì đúng là tôi không được biết thì quá trình chuẩn bị và cái sự ngay cái thời điểm khai mạc nó cũng gây cho mình bất ngờ. Và sau đó mình có đến xem qua cũng thấy có cảm nhận chung là nó rất bất cập. Nhưng tôi không tin rằng là có một cái mục đích là để biện minh. Bởi vì mục đích biện minh thì cũng không thể xóa nhòa được. Tôi không chỉ nói những ký ức của những cái người có chứng kiến, mà tôi cho rằng là ngay cả với những gì mà trong những cái văn kiện chính thức mà của nhà nước Việt Nam đưa ra thì nó cũng đã nói rất rõ rồi. Tôi cũng muốn nói là ngay như ông Tố Hữu là một cái người phải nói là rất là sắt đá. Sau này khi viết hồi ký ông cũng phải dùng một cái, ông cũng phải viết rằng là những cái sự oan khuất của những cái người bị quy sai không thể tưởng tượng được. Đấy. Thì những chuyện đó thì phải nói là trong ký ức của nhiều người họ đều biết, có thể những người trẻ họ không biết. Nhưng mà đáng tiếc là cho đến bây giờ phần lớn những cái gì hiểu biết của chúng ta về cái đó là ký ức hết. Ví dụ như cá nhân tôi chẳng hạn là ở cái độ tuổi khi xảy ra sự việc đó, mình ở độ tuổi còn rất bé, 6-7 tuổi, nhưng mà cũng phải nói thật là cũng có nhớ được những cái gì mình biết. Tôi lấy ví dụ như rất nhiều báo chí đưa tin rằng là đây là cuộc triển lãm đầu tiên, thì thực ra không phải. Tháng 7, tháng 8 năm 1955 đã có một cuộc triển lãm có quy mô rất lớn. Tôi còn nhớ nó tổ chức ở phố Yết Kiêu, và nhưng mà cái cuộc triển lãm ấy chủ yếu là nhằm mục đích gì tố cáo cái tội ác của địa chủ để mà thúc đẩy cái quá trình cải cách ruộng đất. Và theo tôi biết rằng là chính một số cái hiện vật ở cái cuộc triển lãm ấy lần này cũng được đưa ra. Chứ đây không phải là cuộc triển lãm đầu tiên như nhiều anh em báo chí viết. Chỉ có hai cái mục đích khác nhau thôi. Một cái là ở ngay trong cái thời điểm đang diễn ra, nhất là lúc chưa phát hiện ra những cái sai lầm. Với lần này là lần mà đã có cả một cái khoảng thời gian hơn nửa thế kỷ nhận sai lầm rồi sửa chữa sai lầm rồi, nhưng có điều đáng tiếc là nó đóng băng lại, không ai được tiếp cận nghiên cứu nữa. Ngay tôi không biết là một số vị sống ở hải ngoại có
có những dựa vào những cái căn cứ khoa học nào không, nhưng tôi nghĩ có lẽ vẫn chủ yếu là qua ký ức. Mà đúng là ký ức nó sâu sắc thật, bởi vì là cái quy mô những sai lầm ấy nó tác động vào một cái bộ phận không nhỏ những cái người đương thời. Mà tôi muốn nói thêm rằng là thực ra cái tác hại của nó không chỉ liên quan đến cải cách ruộng đất, tức là không chỉ liên quan đến những người bị quy oan là địa chủ, mà người ta không nhắc tới một cái người anh em sinh đôi của cái chính sách này, đó là cuộc chỉnh huấn. Mà cái cuộc chỉnh huấn mới quan trọng, vì nó lại đánh vào chính những người cộng sản. Thì bây giờ tôi đọc lại một số cái tài liệu mà chính thống mà do nhà nước Việt Nam đưa ra, mà đã được tổng kết trong một vài cái cuốn sách lịch sử ấy, thì cũng nói rõ là cái cuộc chỉnh đốn tổ chức này đã tàn phá ngay chính đội ngũ cách mạng mà báo cáo Bộ Chính trị năm 56 đã đưa ra là sau 8 đợt giảm tô và cải cách đã xử trí 84.000 đảng viên, chiếm 47,1% tổng số đảng viên. Và phần lớn những người này thuộc những cái tầng lớp xã hội rất là ưu tú, kể cả tầng lớp trên họ yêu nước, họ đi theo cách mạng, họ trưởng thành trong cuộc kháng chiến, rồi họ cũng bị quy kết và họ cũng bị giết. Tôi đánh vào chính cái đội ngũ của cái đảng cộng sản thời kỳ đó. Và cái hệ quả của nó là gì? Là vì cái quan điểm rất là thô thiển về cái đấu tranh giai cấp, cái chủ nghĩa thành phần ấy, thì nó đưa vào trong cái bộ máy chính quyền ấy, cái tầng lớp mà chỉ căn cứ vào cái giai tầng xã hội. Cho nên đọc báo Nhân dân của Đảng Lao động Việt Nam khi đó cũng phải rất rõ những cái hiện tượng. Thí dụ như là tôi đọc trên một cái số báo Nhân dân ngày 8 tháng Giêng năm 56 chẳng hạn, thì nói nhiều nơi 97% là cán bộ trong chi ủy của Đảng là bần cố nông, khiến cho nhiều bí thư chi bộ chỉ biết ký tên, có phó chủ tịch ủy ban hành chính tới giờ làm việc phải chờ anh thư ký văn phòng đến mới ngồi vào bàn. Tức là cả một cái bộ máy những người mà không có năng lực như thế, mà chỉ vì có thành phần lại lọt vào trong cái bộ máy chính quyền. Và cái điều này chính trong quá trình sửa sai thì chính báo của Đảng Cộng sản cũng có đề cập tới. Cho nên là nói tác động của cái sự kiện này thì nó không chỉ riêng cái việc là đấu tranh chống giai cấp địa chủ bằng cái việc lấy tước đoạt ruộng đất giao cho người nông dân đâu, mà nó là một cái khuynh hướng đó, nó tạo ra một cái xung lực rất là mạnh mẽ đánh vào chính cái Đảng Cộng sản và tạo ra một cái sự gọi là một cái sai lầm hết sức to lớn trong xã hội. Nếu mà nhìn theo một cái góc độ khác, phải chăng cuộc triển lãm lần này nó nằm trong một cái xu hướng là hiện nay Việt Nam đang đưa ra những cái việc mà trước đây cho là nhạy cảm, trước đây không nói tới, thí dụ những cái vấn đề liên quan tới Hoàng Sa, những cái vấn đề liên quan tới chiến tranh biên giới phía Bắc vân vân. Theo ông có cái yếu tố đó hay không thưa ông? Không chỉ cho cái xu thế mà nhìn nhận lại lịch sử cũng là một cái xu thế chung của xã hội thôi. Nó cũng phản ánh phần nào cái xu thế dân chủ hóa, và người dân muốn minh bạch hóa những vấn đề không phải chỉ của ngày hôm nay mà cả của quá khứ nữa. Cho nên và hơn nữa là liên quan đến cải cách đất, là liên quan đến đất đai, là một vấn đề rất là nhạy cảm mà nó rất là thời sự hiện nay. Thực ra cái câu chuyện mà tôi không phải là cái nhà chuyên môn nghiên cứu và có điều kiện nghiên cứu sâu về cải cách đất ấy, thế nhưng mà khi đọc những cái cuốn sách mà những cái người đi trước mà chúng tôi đọc viết ấy, thì vấn đề quan trọng nhất là gì? Là thực sự có cần thiết phải tiến hành cuộc cải cách ruộng đất như thế không? Cũng phải khách quan mà nói rằng là trong những cái lực lượng chính trị mà có mặt ở trong cái cuộc vận động giải phóng dân tộc ấy, thì chúng ta thấy những cái bậc tiền nhân như là cụ Phan Bội Châu, cụ Phan Chu Trinh, hay là cả cái đường lối của cụ Dân Đảng, của cụ Nguyễn Thái Học như vậy thôi, là không đề cập đến cái lợi ích của người nông dân, chỉ tập trung chủ yếu là cái việc mà chống thực dân giành độc lập thôi. Cho nên không huy động được cái lực lượng ấy, mà chính người cộng sản là những người mà sớm nhất là nêu vấn đề của lợi ích nông dân. Nhưng ngay trong cái dòng cộng sản cũng có nhiều ý kiến, dùng nhiều quan điểm khác nhau. Thí dụ nếu ta thấy trong cái chính cương sách lược văn tắt của Nguyễn Ái Quốc ấy, khi thành lập cái Đảng Cộng sản Việt Nam đầu tiên ấy, thì cũng chỉ đặt vấn đề là thu dụng đất của đế quốc chủ nghĩa, làm của công để chia cho dân nghèo, hoặc là bỏ sưu thuế cho dân cày thôi. Nhưng ngay sau đó thì cái quan điểm của cái phái chính thống mà dập khuôn quốc tế cộng sản trong cái cương lĩnh của ông Trần Phú ấy,
thì đưa hẳn cái mục tiêu là quyền sở hữu ruộng đất phải về chính phủ công nông. Thế còn nếu chúng ta theo dõi trong tất cả cái quá trình diễn biến ấy, thì phải nói vấn đề ruộng đất là luôn luôn được quan tâm. Nhưng mà quan tâm không có nhất thiết phải làm cuộc cải cách ruộng đất như nó diễn biến vào những năm từ năm 1953 cho đến năm 1956 hay không. Thì rõ ràng đây là một câu hỏi rất nhiều nhà nghiên cứu đã đề cập tới. Bởi vì là ngay sau khi mà giành được chính quyền ấy, thì cái chính phủ Việt Nam Chủ Cộng Hòa đã ra những cái chính sách về ruộng đất rất nhiều. Từ cái việc đầu tiên là xóa bỏ thuế, một số sắc thuế của chế độ cũ trước hết cho người nông dân, sau đó từ thông tư sau đó trở thành sắc lệnh là giảm tô. Mà ngay hồi đó tôi thấy người ta giải thích một cách rất hợp lý là gì? Là chính sách giảm tô có nghĩa là gì? Là bảo đảm cái sự hài hòa, bình đẳng, công bằng giữa cái lợi ích người có ruộng và người lao động, tức là người nông dân, người tá điền. Thế rồi sau đó đến cái chính sách là tước đoạt ruộng đất của những địa chủ mà theo Tây hoặc là những đồn điền của người Tây, rồi lấy cả ruộng đất công chẳng hạn, và đặc biệt là cái hiến điền. Nhất là Nam Bộ thì cái hiến điền của nhiều điền chủ giao lại ruộng đất cho chính quyền giao cho nông dân, khiến cho Nam Bộ họ có thực hiện cải cách đất đâu. Thế và người ta tính toán rằng đến năm 1950 thì có thể nói đến 70% số ruộng đất đã được giao cho dân cày rồi, dưới hình thức là tạm cấp. Và chúng ta đều biết là năm 50 khi mà sau cái chiến dịch biên giới, có nghĩa là cái căn cứ địa của những người cách mạng Việt Nam là đánh thông sang với Liên Xô và Trung Quốc, thì ai cũng biết câu chuyện rằng thời điểm đó là thời điểm mà cả Liên Xô Trung Quốc đều chủ trương thổ cải, đều chủ trương tập thể hóa nông nghiệp, vân vân. Và cái câu chuyện mà Stalin mà cùng với Mao Trạch Đông ép ông Hồ Chí Minh là phải lựa chọn chỉ có cải cách ruộng đất mới thể hiện được quan điểm lập trường giai cấp, thì phải nói đến ngay năm 50 rồi năm 51 là tái lập lại cái Đảng Cộng sản Đông Dương thành Đảng Lao động Việt Nam, thì ngay vấn đề ruộng đất, cải cách ruộng đất cũng như đặt ra được. Trong tôi đọc lại một số tài liệu đấy, trong cái đại hội này cũng có người nêu ra, nhưng mà người ta không nhất trí, người ta chưa nhất trí làm. Nhưng phải đến cuối nửa sau năm 1953 thì lúc đó Quốc hội mới thông qua cái đạo luật về xác luật về cải cách ruộng đất vào tháng 12. Thì nếu chúng ta nhìn vào đó thì rõ ràng thấy có một cái áp lực rất lớn để có thể tiến hành một cái trận đánh cuối cùng ở Điện Biên Phủ, mà nếu không có cái sự viện trợ của Liên Xô và Trung Quốc ấy, thì rất là khó có thể hoàn thành được cái cuộc kháng chiến chống nước Pháp thực dân. Và chính vì thế có thể về cái sức ép ấy mà cuối cùng phải thực hiện cải cách đất. Và khi thực hiện cải cách đất rồi thì có thể, như người ta hay nói đây là âm binh. Khi anh ra để cái người nông dân mà họ lao vào cái cuộc ấy thì anh không thể cầm cương được nữa, và nó đi đến cái khuynh tả. Và sau này thì tôi nghĩ rằng là cái gì diễn ra sau đó đã vượt ra khỏi tầm kiểm soát. Đương nhiên bên cạnh đó nó có cả một cái phần nào đó là cái tác động của cái việc dập khuôn, rồi cái áp lực của các cái chuyên gia Trung Quốc trong việc này. Thì có lẽ đối với thế hệ mà nhiều tuổi hơn tôi, những người trong cuộc ấy, thời kỳ đó thì chắc họ sẽ hiểu hơn mình rất nhiều. Với tất cả những bất cập của cuộc triển lãm lần này như ông đã phân tích, theo ông nghĩ cuộc triển lãm lần này nó có bất cứ một kết quả tích cực nào trong dư luận cũng như trong xã hội hay không thưa ông? Có thể cách đánh giá tích cực hay tiêu cực là tùy mỗi người ở mỗi cái lĩnh vực khác nhau. Có thể đối với nhà nước cho rằng là cái chuyện đó là dại dột mà tự nhiên lại mới ra để gây chuyện. Thế nhưng cá nhân tôi là người làm sử cho rằng là đã đến lúc mà chúng ta phải nghiêm túc nhìn vào nó. Đương nhiên phải có một quá trình nghiên cứu, tạo cái môi trường dân chủ, những cái môi trường để nghiên cứu một cách thật thấu đáo, để có những cái kết luận nó xác đáng, nó đủ sức thuyết phục, có thể phần nào nó hàn gắn được những cái nỗi đau của những cái người trong cuộc. Chứ nếu không mà chúng ta mà cứ đóng băng nó lại thế thì không bao giờ cái lịch sử nó tự nhiên nó hóa giải được đâu. Và nó không bộc ra lúc này sẽ bộc ra lúc khác. Thì nếu ta biết chủ động nhìn thẳng vào nó rồi nghiên cứu về nó một cách hết sức là thiện tâm thì tôi nghĩ rằng vẫn có thể có những tác động tích cực. Vì thế mà tôi cho rằng cái cá nhân tôi thì tôi cho rằng cái việc làm vừa rồi rõ ràng là cái việc làm nó thể hiện được một cái phần nào đó cái sự
vội vã, sự non nớt, sự thiếu cẩn trọng. Thế nhưng mà nó cũng dẫu sao nó cũng đánh thức được mọi người phải quan tâm đến, chứ không phải chỉ cứ nghĩ rằng là mình không nhắc lại nữa, có nghĩa là mãi mãi biến mất. Nhất là vào thời điểm mà có thể nói với lùi 60 năm thì có thể nói thực sự là những cái vấn đề quá khứ nó sẽ chuyển giao cho một cái thế hệ mới, một cái thế hệ hoàn toàn không có mặt trong cái sự kiện ấy, và cái điều đó nó có thể dẫn đến những cái hệ lụy mà mình không lường trước được. Vì tôi cứ nói ngay cả cái chuyện này thôi, nếu mà chúng ta làm nhìn thẳng vào cái gì đã diễn biến cách đây 60 năm thì bên cạnh những cái sai lầm rất là nghiêm trọng, thậm chí có thể trong chừng mực nào đó gọi là tội ác, thế nhưng mà cũng phải thấy rằng là người ta khắc phục cũng quyết liệt. Mà tôi cảm nhận rằng ngay bây giờ những cái người lãnh đạo bây giờ không có được một cái thái độ, một cái dám nhìn thẳng vào sự thật mà dám phê phán như thế. Chứ tôi không nói chỉ là cái câu chuyện là những cái xử lý đối với những cán bộ cao cấp từ tổng bí thư cho đến những ủy viên trung ương đâu. Đấy, tôi đọc cho anh xem một cái đoạn mà trong cái văn kiện của chính bộ chính trị của Đảng Lao động Việt Nam lúc đó kiểm điểm, mà tự nhận như thế này: do tư tưởng chỉ đạo tả khuynh, tác phong đại khái, quan liêu, độc đoán, trấn áp, cho nên việc đánh địch càng đi tới càng mất phương hướng, đánh tràn lan, đánh vào địch và đánh cả vào hàng ngũ của ta, quy bức nhục hình phổ biến, đã khủng bố tàn khốc những người nông dân vô tội, đã kích mù quáng vào đảng viên và các cán bộ cốt cán của đảng, chính quyền và đoàn thể quần chúng. Tư tưởng thành phần chủ nghĩa trong cải cách ruộng đất có tính chất tư tưởng nông dân, đặt bần cố nông lên trên tất cả, thậm chí đặt bần cố nông lên trên cả đảng. Tư tưởng Tả Khuynh trong cải cách ruộng đất đã chớm nở lúc đầu, nó đã đưa đến chỗ học tập kinh nghiệm nước bạn một cách máy móc và không chịu điều tra nghiên cứu đầy đủ tình sau nước ta, vân vân. Tôi cho những cái lời lẽ như thế, nếu so bây giờ tôi thấy bây giờ người ta còn nương nhẹ, còn bao che nhiều hơn, chứ hồi đó người ta dám làm dám nói như thế cũng là một cái bài học. Tất nhiên tôi nghĩ rằng là đây là những vấn đề của lịch sử. Bây giờ mà chỉ đặt mục tiêu là khơi lại để mà hận thù, khơi lại để mà lên án thuần túy, thì tôi cho đấy là cái nhu cầu một bộ phận xã hội nào đó thôi. Nhưng mà chúng tôi nghĩ rằng quan trọng nhất là anh phải rút ra cái bài học kinh nghiệm để anh không lặp lại nữa một cái câu chuyện mà lẽ ra không đáng có, nếu mà chỉ là hướng tới cái mục tiêu người cày có ruộng ấy. Nhưng mà rõ ràng nó dẫn đến một cái vết nhơ, thậm chí là một cái vết nỗi đau mà không phải dễ mà có thể phai nhòa được. Nhưng mà cũng không phải vì thế mà chúng ta cứ cất giấu đi, mà chúng ta sẵn sàng nên trước khi mà những thế hệ cuối cùng mà còn là những người chứng kiến thì có thể nói được cái tiếng nói để trao truyền cho thế hệ sau một cái bài học xác đáng, một cách khoa học, một cách khách quan. Tôi cho cái điều đó là cái nhu cầu của xã hội. Chứ còn chỉ tìm cách để lên án lẫn nhau thuần túy, tôi cho cũng chỉ là một cái hiệu ứng, một cái tâm trạng xã hội thôi. Chứ còn quan trọng nhất chính là anh phải tìm ra cái bài học. Sau khi cuộc triển lãm mở cửa được 4 ngày thì đã bị bất ngờ đóng cửa với cái lý do là kỹ thuật của cái hệ thống điện trong phòng triển lãm bị trục trặc. Một lý do mà rất nhiều người không nghĩ là một lý do chính đáng. Theo ông nghĩ thì đó là một cái gọi là ở Việt Nam gọi là cái giải pháp tình huống, gọi là chắc ai cũng hiểu rằng vì sao nó đóng cửa rồi. Một cách cụ thể ông nghĩ là vì sao thưa ông? Ông tôi nghĩ rằng là rõ ràng là cái phản tác dụng, nó không có tác dụng tích cực thì nhà nước họ cho đóng lại. Và đương nhiên mà nhưng tôi nghĩ rằng đóng lại nếu mà chỉ là khép lại thì cũng chỉ là cái bước đầu thôi. Mà tôi muốn rằng là sau khi khép lại này mọi người cùng nhau suy nghĩ nghiêm túc về vấn đề này để mà có một cái thái độ tích cực như tôi đã nói về những cái vấn đề của quá khứ thì nó có ích lợi hơn là chỉ đóng lại, có nghĩa là lại một lần nữa là đóng băng lại. Theo ông nghĩ là cái quyết định đóng lại đó là nên hay không nên thưa ông? Với cái môi trường rõ ràng nếu mà với cái hiệu ứng của cái nội dung cái gì đóng lại là đúng, đóng lại là cần thiết, bởi vì nó không mang lại một cái hiệu ứng nào cả, mà nó kể cả cái nhìn cho một cách toàn diện, nhìn cách khách quan cái sự kiện ấy, ngay cả so với những gì mà cái đảng và nhà nước này đã đánh giá về những sai lầm thì bản thân nó cũng không thể hiện rõ được ở trong cái trưng bày này. Ở
đây nó có cả những vấn đề nhận thức, có cả những vấn đề liên quan đến cái ngôn ngữ bảo tàng. Và ngôn ngữ đòi hỏi phải có một quá trình tích lũy, phải có quá trình nghiên cứu và sưu tập. Chứ hầu như là cái ngôn ngữ bảo tàng nó không nói lên được những cái điều cần nói. Thời gian đóng cửa nó khá trùng hợp với lại cái thời gian một số người nông dân, dân oan đã tập trung ở trước cửa, như ông cũng đã có đề cập hồi nãy. Không thể cho đúng, đó đấy, những cái hiện tượng đó là cái hiện tượng mà đương nhiên mà bất kỳ cái người cầm quyền nào họ phải quan tâm chứ. Thì họ không làm cho cái tình trạng đó nó trầm trọng thêm. Và đương nhiên đối với những cái người mà là tổ chức cái cuộc trưng bày này cũng phải là nhìn nhận lại để mà có cái sự điều chỉnh cần thiết, nếu mà có một cơ hội nào đó được tổ chức lại. Trước đây cũng đã từng có những cái triển lãm về vấn đề thời bao cấp, nay thì có triển lãm về vấn đề cải cách ruộng đất, mặc dù là bị đóng cửa một cách nhanh chóng như vậy. Theo ông nghĩ, theo xu hướng này, trong tương lai gần hoặc xa, sẽ có những triển lãm tương tự về vấn đề, kể cả vấn đề cải cách ruộng đất hay là những vấn đề nhạy cảm đối với Việt Nam như là vấn đề nhân văn giai phẩm, học tập cải tạo, đánh tư sản, kinh tế mới vân vân trong tương lai hay không thưa ông? Tôi nghĩ cái xu thế trước sau cũng phải đề cập thế thôi. Ví dụ câu chuyện bao cấp thì nó có cả hai mặt. Cái mặt mà sai lầm về một cái đường lối, nhưng mà cái quan trọng nhất là cái bao cấp nó nói lên những khó khăn của thời kỳ chiến tranh mà người dân có thể chịu đựng được, thậm chí có thể chia sẻ với nhau được. Ở đấy nó có cả hai mặt, nhưng mà riêng đây là cái đất thì chúng ta rõ ràng thấy người ta nhìn nhiều cái sai lầm hơn, chứ người ta ít quan tâm đến những cái tác động tích cực, hiểu theo cái nghĩa là một khi giao cái ruộng đất cho người nông dân ấy, thì nó là một cái xu thế tích cực của xã hội, chỉ có giao theo cách nào thôi. Vì nếu tôi lấy thí dụ này, chính nhà nghiên cứu đã đưa ra cái con số liệu thống kê là ngay sau khi cái ruộng đất kết thúc, nếu mà hiểu theo những cái sai lầm dẫn đến những cái sự cái đau khổ của những cái người bị án oan ấy, thì cái người nông dân họ có ruộng đất trong tay, họ đã tạo nên một cái sự thực là gì? Là cái lúc đó là năng suất của lúa của miền Bắc Việt Nam là lên rất cao. Bởi vì nông dân họ phấn khởi, họ có ruộng đất, cũng phải nhìn mặt đó. Chứ còn những cái người mà bị oan khuất, rõ ràng đấy là một cái mặt tiêu cực, một cái sai lầm cực kỳ to lớn của cái phương thức thực hiện những cuộc cải cách ruộng đất đấy. Thì rồi người ta có thể đặt ra tiếp một câu hỏi là tại sao ruộng đất vừa giao cho dân cày tạo ra được một cái sự phát triển tích cực như thế, thì là người ta lại tiến hành một cái quá trình là hợp tác hóa nông nghiệp, tức là cải tạo xã hội chủ nghĩa trên lĩnh vực nông nghiệp, xây dựng những cái mô hình tập thể hóa. Và cái mô hình tập thể hóa ấy, nếu như nó phát triển theo cái xu thế chung của thế giới là nó phát huy cái sản xuất lớn thì nó không nói làm sao, nhưng mà rõ ràng nó lại nảy sinh những yếu tố là mất dân chủ, rồi thì nảy sinh cái hiện tượng cường hào trong cái hợp tác hóa chẳng hạn. Thế nhưng người ta cũng lại nói rằng chính trong chiến tranh này, nếu không có hợp tác hóa nông nghiệp thì không thể tập trung được sức lực để về với sức của cho chiến tranh. Thế thì cái điều đấy tôi nghĩ là phải phân tích một cách hết sức là khách quan, vậy thì nó mới giải quyết được những vấn đề. Thí dụ như hiện nay thôi, là bây giờ tích tụ ruộng đất thì mới có thể làm ăn lớn được. Thì tích tụ bằng cách nào để nó không dẫn đến cái sự phân hóa xã hội, nó không tạo ra những cái bức xúc bất công xã hội mới. Đấy là những vấn đề của ngày hôm nay. Thì tôi cho rằng chính vì thế mà nếu mà ta nghiêm túc nhìn lại những vấn đề quá khứ thì có thể có được giải đáp cho ngày hôm nay trong nhận thức của người dân cũng như trong tình người lãnh đạo. Cho nên tôi nghĩ rằng là trước sau những vấn đề này nó sẽ vẫn tiếp tục được đặt ra, vấn đề sớm muộn thôi. Nhưng nếu theo cá nhân tôi một cái thái độ dũng cảm và dám nhìn thẳng vào cái sự thật đấy, chúng ta đã tổ chức nó chưa đạt được cái mục tiêu ấy, và rõ ràng nó tạo ra những cái phản cảm xã hội, thì nếu ta tập trung ra dám nhìn vào nó thì tôi nghĩ rằng là những cái cuộc triển lãm sau đề cập đến những vấn đề của quá khứ ấy, tôi nghĩ rằng nó sẽ có tác động tích cực. Ông cũng vừa mới nói tới cái vấn đề sớm hay muộn mà thôi. Vậy thì theo ông nghĩ là Việt Nam nên đợi thêm thời gian hay là bây giờ đã đủ để mà nhìn lại những cái vấn đề nhạy cảm đó rồi thưa ông? Không, thì tôi nghĩ rằng là cái này còn phụ thuộc vào những người lãnh đạo. Những người lãnh đạo nhận thức ra thì phải tạo một cái môi trường, một cái điều kiện để mà người ta nghiên cứu, chứ phải tự nhiên nó có được. Tôi lấy ví dụ như vấn đề lưu trữ chẳng hạn, anh phải công bố để cho các cái người có chuyên môn để quan tâm họ tiếp cận được.
Chứ tôi xin nói cho đến bây giờ tất cả chúng ta vẫn chủ yếu là bằng cái ký ức thôi. Mà đúng là một ký ức mà nó đầy những cái ẩn ức của cả cái thế hệ đã phải chịu đựng qua cái sự kiện ấy rồi. Cho nên nó cũng có khi là không phần nào trong cái nhận thức cũng chưa thật sự khách quan. Khách quan là tức là gì, chưa tiếp cận được đến tận cùng những cái vấn đề của lịch sử. Vì thế mà tôi vẫn cho rằng là từ sau cái vụ này thì không phải là ta quên đi hoặc tìm cách là tránh né nó, cho rằng là nó cứ phức tạp là tránh né, mà điều quan trọng là ta hãy tiếp tục tạo cái môi trường để tiếp cận nó một cách thật khách quan. Đương nhiên cái chuyện này nó sẽ diễn ra thế nào còn phụ thuộc rất nhiều vào trong cái nhu cầu của đời sống xã hội, cái áp lực xã hội và đồng thời cái nhận thức của những người lãnh đạo. Cái câu hỏi chính nằm ở chỗ đó, tức là theo tất cả những cái gì hiện nay ở Việt Nam về tình hình chính trị, tình hình xã hội, về mặt dân trí vân vân, theo ông nghĩ đã đến lúc để mà công khai hóa một cách bình thường những cái vấn đề nhạy cảm trong xã hội Việt Nam chưa thưa ông? Tôi thấy rằng cố gắng là ta cứ thực hiện như cái thông lệ của quốc tế, là những vấn đề gì mà của quá khứ nó có một cái thời gian nhất định, rồi liên quan đến cái lưu trữ thì mình cũng nên công bố theo đúng cái đó. Và tôi tin rằng sẽ có những cái cách nhận thức khác nhau, và rồi trong xã hội sẽ có những cái sự tranh luận khác nhau, và để tìm ra cái tiếng nói cuối cùng, đặc biệt là để cho cái giới trẻ nó có thể được thuyết phục bởi những cái nhận thức ấy. Thì tôi cho là tạo ra một cái môi trường lành mạnh như thế thì tôi cho là nó sẽ hóa giải được cái quá khứ. Xin cảm ơn đại biểu Dương Trung Quốc rất nhiều cho buổi nói chuyện ngày hôm nay thưa ông.